Làm đi. Giờ làm đây. Đi đứng đây cho xem ba. Làm thế nào nè. Chú ba giống này ha. Xin mấy bạn nha. Ba. Chưa hết mình gấp hai cái mép này lại nha mấy bạn. Đó, mình gấp hai bên này lại nè. Cho nó hai bên đều nhau nha. Giờ mình vuốt cái này cho nó sát lại này nha. Đó, như vậy nè, đó. Đúng rồi. Rồi sau đó mình gấp này xuống. Đúng rồi, nha. mình đắp chạy xuống á, nó mới hình được á nha các bạn. Đúng rồi. Sao hơi xong mình đắp hai bên nữa. Đúng rồi, mình vuốt cái này cho nó nằm đúng xuống rồi, nha. đắp đút cho nó thẳng. Giờ mình gấp hai bên một lần nữa đúng không? Đúng rồi. Đắp hai bên nha các bạn, để chảo cái phần mà chéo xuống á. Để cho nó bay dọn mèo. Luôn. Mới hay được. Mới bay xa được. Giống như tí nè. Mình không có cái phần nào này luôn, chỉ có cái phần mũi này thôi. Vuốt cái này cho nó sát xuống nha mấy bạn. Bẻ qua bẻ lại được. Giờ mình bẻ cái này lên. Đúng rồi, bẻ lên. Giờ sau đó mình lật ngược lại. Đúng rồi, mình lật ngược nha. Giờ gấp đôi lại. Đúng rồi, mình nhớ gấp đôi. Rồi chúng ta mình nhớ lắp cái này vô đây nha. Giờ sau đó mình bẻ cái cánh lên nha. Đúng rồi, mình bẻ lên đây. Giờ bẻ cái cánh lên nó mới hẳn ra được. Đúng rồi. Không thôi là nó bị dày luôn rồi sao? Sao bay được đúng không các bạn? Đúng không mấy bạn nhớ nha. Đúng rồi, nhớ. Để viết diện tập. Để viết luyện tập nha. Để phóng tên nó bay xa không? Ha. Dạ. Dạ, xong. Rồi, xong mình đã đưa xong rồi, cái máy bay xong rồi nè mấy bạn ơi. Đó, máy bay đẹp không mấy bạn? Nè chứ đâu lắm bay đâu, đâu có cái phần nào kéo xuống đâu đúng không? Giờ video clip ship máy bay đến đây là kết thúc. Nè chứ đâu có tiếng nào kéo là nó hiện đại lắm. Có hai tiếng này nè, họ cơ được. Rồi và ba và bé Tí sẽ hẹn gặp các bạn vào video ship máy bay lần sau nha. Tạm biệt các bạn đi. Nè chứ có rồi. Tí tạm biệt mấy bạn đi. Bye bye. Giờ xong.